xin giới thiệu cho quý anh chị hai sản phẩm bên em. Một bàn con lăn tự do và một bàn con lăn xếp. Tất cả đều là dùng ống thép mạ kẽm nha quý anh chị. Với bàn con lăn xếp thì mình có thể co giãn được. Trường hợp mà nhà xưởng của anh chị mà diện tích hẹp thì mình dùng bàn con lăn xếp này, có thể co giãn uốn cong. Ở đây em làm theo yêu cầu của khách hàng. Và một số bàn bên này em đang lắp ráp. Đây là cũng một số bàn con lăn và bàn con lăn xếp em đang lắp ráp cho khách nha quý vị.